Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Hình tượng anh trong đầu rất là soái ca và lạnh lùng, thì lúc đó mọi chuyện mới bắt đầu. Bây giờ em nghĩ là em cảm giác như chắc là em bị gài kèo hay sao ấy. Nên thưa quý vị, bây giờ thì xin mời quý vị chúng ta hãy dành một tràng pháo tay đón chào cặp vợ chồng đầu tiên. Rồi, xin chào hai em. Chào hai chị. Rồi, hai em giới thiệu về mình. Em là Cường. Hiện tại em sinh năm 91 thì đang kinh doanh. Còn em? Dạ, em chào anh Quốc Thuận, em chào chị Hồng Vân. Em tên là Thái Thiên Kim, năm nay em 23 tuổi và em đang là giáo viên tiểu học ạ. Hai em là gặp nhau trong trường hợp nào và tình yêu của các em nảy nở ra sao? Thì em với anh Cường gặp nhau là trên BeTalk. Và thực sự thì qua chương trình này em cũng xin lỗi gia đình hai bên, vì em đã giấu gia đình hai bên quá lâu về chuyện này. Vì khi bố mẹ của anh, bố mẹ của em hỏi, em đều nói là chúng em quen nhau vì hai trường giao lưu văn hóa. Không sao đâu. Dạ vâng. Thì hai chúng em quen nhau trên BeTalk, là cái chương trình mà mạng xã hội, là khi mà người ta cùng thích hình ảnh đại diện của nhau thì sẽ kết bạn với nhau. Thì em cùng thích ảnh anh này, nhưng mà không phải một mình anh này mà rất là nhiều anh. Tuy nhiên thì chỉ có một mình anh này là em cảm thấy là khi nói chuyện là em mê nhất. Thế gọi là khi nói chuyện là em đắm đuối luôn á. Mặc dù là lúc đó là em vừa chia tay người yêu xong, mà rất là đau khổ, gần như là đang trong trạng thái là trầm cảm luôn. Thì nhưng mà khi nói chuyện với anh này thì lại mê khủng khiếp. Sau đó khoảng vài tuần thì anh nhắn chủ động cho em, nói là bây giờ anh đang rảnh, kêu em qua bên shop của anh chơi. Thì lúc em qua shop của anh chơi, em cũng đấu tranh tư tưởng nhiều lắm. Em nửa muốn đi, nửa muốn không. Thì em sau một hồi đấu tranh thì em quyết định là em đi. Thì em tưởng tượng là cái người đó là sao? Trong tưởng tượng của em? Trong tưởng tượng của em, hình tượng anh trong đầu rất là soái ca. Dạ. Soái ca Và lạnh lùng. Nhưng mà khi gặp rồi thì sao? Thì lúc đó mọi chuyện mới bắt đầu. Ủa là sao? Lúc đó em thấy anh, điều đầu tiên em muốn là dòng xe đi về. Nó trái ngược hoàn toàn với tất cả những gì mà em tưởng tượng ra. Kể cả trái ngược hẳn với cái người mà đang nhắn tin với em trên mạng. Trái ngược hẳn luôn. Một người vừa ốm, vừa lùn, với lại nhiều râu nữa. Em sợ lắm, em sợ những người nhiều râu lắm. Trời ơi, trời ơi, em có tổn thương không? Chắc là thương tổn rồi đó. Em sao em? Đi qua shop em thì Đi bằng gì? đi bằng xe máy, đi qua shop thì đi trên một cái xe quay độ. Quay độ. Trời ơi, Em rất là ghét xe độ. Đi qua đi quay độ, bỏ hai cái yếm ở hai bên. Hai cái yếm hai bên. Mà xe rất là bốc. Máy nổ ầm. Vợ em lúc đấy cũng rất là cá tính. Tóc thì nhuộm highlight. Tóc xoăn mì tôm nhuộm highlight. Nửa dưới là màu hồng. Màu hồng rất là rực. Và lúc đấy hình như mới dùng kem trộn đúng không? Kem trộn hot girl, trắng bóc à. Nhưng mà em có thích liền không? Em có thích vợ em không? Dưới thì em nhìn thì em kết liền. Có nghĩa là cảm xúc của em vợ em khác nhau đúng không? Dạ, Vợ đúng trái thì ngược hoàn toàn. sụp đổ. Dạ, sụp đổ. Còn chồng thì là quá thích đúng không? rồi đến bao lâu thì hai đứa mới chính thức yêu nhau? Dạ, cái lần chốt hạ để yêu nhau đó là lần hạ gặp thứ 3. Nhưng mà lý do gì mà em chuyển từ ghét mà em chuyển sang yêu được? Dạ, tại vì lúc đó là cái chuyện cũ của em á, là những cái khúc mắc trong lòng em đã gỡ được rồi. Em cũng đã quên rồi. Và với lại lúc đó em đã bắt đầu em mở lòng ra. Chính xác là em đưa anh đi xem phim. Rồi sao? Thì Chuyện xong gì xảy suốt. ra? Dạ, thì cái khoảng cách khi ngồi xem phim nó gần. Nó gần quá mà. Thì đó, chắc ngồi gần nhau nên điện nó mới chạy được. Anh cứ cố tình áp sát mặt em. Giả bộ hỏi đúng không? Dạ, rồi đút đút bỏng ngô cho em ăn đó. Rồi còn cái gì nữa không? Trong lúc đấy từ cho em xin cái khúc này xíu. Lúc đấy là bây giờ em nghĩ là em cảm giác như chắc là em bị gài kèo hay sao ấy. Em cầm cái hộp bắp ở bên này và em ngồi bên này. Em cầm hộp bắp chính xác là như thế này luôn. Và em ngồi ở bên, em cầm bắp đưa lên và em ngồi như con cá ở bên đớp mồi vậy. Đưa ra đớp.
Em cứ ngồi trong đời lúc đấy là chưa bao giờ em thấy một cái người nào ăn bắp rang bơ với cái tần suất là nhanh đến như vậy. Kinh khủng. Liên tục. Cuối cùng hết luôn nguyên cái lon bắp không? Dạ hết, em ăn được có vài miếng à. Còn cái điều gì ở vợ em có một sự đặc biệt gì đó mà em phải quyết lấy bằng được? Có một lần lúc em mới mở cái cửa hàng mới thì em có bị móc ví, có một người ta giả làm khách, người ta móc ví. Thì trong ví lúc đấy em có 20 triệu. 20 triệu với em lúc đó là tất cả gia tài, những gì còn lại của mình. Trời, lúc đấy em đang sinh viên thôi. vậy. Thì vợ em là cái người mà thứ nhất ở với gia đình, và chi tiêu thì vợ em cũng không phải là người có nhiều tiền, lúc đó cũng sinh viên thôi. Sau khi em bị mất ví, em có nhắn tin với vợ em. Thì một lúc sau vợ em đến, vợ em đưa cho em 200. Thì cái đó em giật mình, em bảo là sao mà vợ em có tiền. Rồi vợ em cũng đưa 200, bảo là cầm tiền trong cái khoảng thời gian khó khăn thì cầm tiền lo tạm. Thực sự thì cái giá trị lúc đó Đập nó ống heo hả? dạ không, em đi mượn người yêu cùng. Trời ơi. Thấy chưa? Tôi mà không nói cái này ra là làm sao mà biết được cái chi tiết. Trời ơi, phải nói bạn trai em cao quý. Dạ vâng. Em hoang mang lắm, tự nhiên em không hiểu sao mà ổng mất ví mà em giống như là em cảm giác như là tận thế tới nơi rồi. Em không biết cách nào phải để phụ ổng được hết. Chỉ còn trong đầu em chỉ nảy ra được cái cách đó là duy nhất là có thể giúp. Thì bởi vì lúc mình hoạn nạn á, mình Dạ. mới biết được là ai là cái người mà gọi là bên cạnh mình chân thành nhất. Nhưng mà hôm nay thì chắc các bạn ấy biết. Dạ chắc giờ chắc nó biết. Thay mặt chương trình cảm ơn bạn. Rồi. Các bạn lấy nhau được bao lâu rồi? Dạ 9 tháng. Nhưng mà em có con chưa? Dạ chưa ạ. Em chưa đang hả? lên để nhờ anh Bin chúc em ạ. Lên tay quá, bị em quá rồi. Tiếng lành đồn xa, tiếng Quá lành rồi. đồn xa. Rồi 9 tháng ở chung với nhau thấy có điểm gì khác không ở bạn đời của mình? Ai có tật xấu gì xì ra không? Để cho vợ em kể trước, Em phần kể hay thì trước. em kể sau. Chồng em có một cái đó là giờ dây thun. Mà dây thun mà ngâm dầu hôi á, chứ không phải là dây thun. Nó giãn ra đúng không? Dạ đúng rồi. Mà nó còn Ok quá. nhão nữa. Dạ đúng rồi, nó nhão luôn á. Ngâm dầu hôi nữa. Dạ. Rồi. Lúc đầu thì em giận hoài à. Nhưng đến một lần em phát hiện là ảnh đang ngồi chơi với em. Ảnh hẹn đối tác của ảnh là như là mấy giờ là ảnh đến. Nhưng đối tác đến rồi, ảnh vẫn ngồi chơi với em. Mặc dù em ra sức hối thúc, anh cứ thôi cho người ta đợi chút có sao đâu. Đó, nên em hiểu rồi, người này là trong máu rồi. Chứ không phải là vì không tôn trọng mình nên thôi. Nên em tìm cách em thích nghi. Thứ hai là rất là khó tính. Những em nhân viên của chồng em là đều nói chị My, sao chị My hay vậy? Chị My ở với ổng được hay quá vậy. Rồi, Khó tính luôn. dạ khó tính lắm. Cái cuối cùng là hay ăn hiếp em. Anh biết em là như thế nào? Ăn hiếp Đánh em. lộn tay đôi bao Dạ giờ? không, dạ không. Ui, Dạ đừng không. đến mạt sát, đánh lộn. Dạ không, hai vợ chồng em rất là văn minh. Kể cả gây lộn cũng vậy, không bao giờ nói nặng nhau. Nhưng có điều là ảnh hay giống như là anh là người lớn và anh dạy lại cho con nít vậy đó. Nên em lúc này em cũng có cái mặc cảm là em bị ăn hiếp. Đó là như vậy. Ủa là hai đứa ở riêng hay là? Dạ ở riêng. Ờ. Là lúc đó em chưa kiếm được việc làm, 2 tháng đầu là chưa kiếm được việc làm. Là hầu như là chỉ trong cái tiền đi làm thêm ít ỏi với lại tiền của ảnh thôi. Thì em cảm thấy stress lắm. Suốt ngày cái gì đâu mà tại sao cứ phải bù đầu cơm nước. Gì đâu mà mới nấu cơm bữa sáng xong quay lại chưa làm, chưa có chơi được gì hết là tới cơm trưa rồi. Thì em stress cái thay đổi cuộc sống hôn nhân như vậy thôi. Vậy thôi gì. Dạ. Bây giờ tới bạn đó, bạn Cường. Người anh, người chồng, người thầy nữa. Sau khi cưới thì vợ em có một vài tật xấu, rất là hay ngoáy mũi. Tôi chết sao lại nói chuyện. Hồn cái đó là tật rồi chứ không phải là. Dạ Đúng không? tại vì chứ lúc quen là em giấu kỹ lắm. Em tất cả mọi thứ em đều cho anh biết và em trừ chuyện đó ra. Em giấu cho đến khi mà đã ở chung nhà rồi, không lẽ mình cứ nhịn hoài. Đâu có Lòi chịu ra luôn. nổi đâu, thôi lòi ra luôn. Vậy giờ còn không em? Dạ sao bỏ được anh. Nó ghiền lắm phải không? Dễ thương vậy. Rồi tật xấu gì nữa? Tật xấu gì đặc biệt có nó lạ lạ á. Còn cái nữa là vợ em mỗi lần mà ăn cái gì xong hay là uống một cái gì đó xong thì thay vì người ta phải rửa mồm rửa miệng rồi bắt đầu mới lăn lên giường chẳng hạn, thì vợ em tìm cách lăn vào người chồng. Giờ vẫn chưa hiểu lắm. Em thì trước giờ không có bị hôi nách, nhưng mà hiện tại thì nguy cơ là em sắp có. Trời ơi!
Lần đầu tiên mà tôi nghe có một người coi như là xác định rằng là tôi có nguy cơ bị hôi nách. Lý do Đó là sao vậy? Ví dụ như là có ai đó mà ăn bún đậu mắm tôm mà chưa rửa miệng chẳng hạn. Dạ. Mà cái đó mà vợ em hay xà vào người em để lau miệng lắm. Trời đất ơi. tức là lấy chồng làm cái nồi dẻ để lau miệng. Dạ. Mà cái nồi dẻ của ông chỗ cái khu vực đó kỳ lắm à đó. Dạ. Cái chỗ nào mà nó giống cái nồi dẻ nhất ấy ạ. Nó giống như cỏ nồi vậy á. Dạ. Đó là hai cái sở thích rất là dị của vợ em. Em cái đó là cái niềm vui của em. Là em không biết sao nhưng mà thật sự em phát hiện ra từ nhất là sau khi cưới nữa là trên người chồng em có một cái mùi em ghiền lắm, nó rất là thơm mà em đâu biết là em dụi từ từ nó vô khu vực đó đâu, em đâu có từng Tức là chỉ lau miệng. Tỏa hương. Đây nè, chỉ lau miệng từ đây rồi chị cứ dúi vô. Lên đây cái ghiền luôn. Ừ. Trời em ơi, ngồi nói chuyện em mà tôi tưởng ngồi nói chuyện với hàm hương luôn mà. Anh chúc cho vợ chồng của Cường trong năm nay, năm Mậu Tuất sẽ có một cái tin vui, sẽ có một em bé Một con xuất chó hiện con. trong gia đình. Nha. Trai gái gì cũng xinh xắn, đáng yêu, mạnh khỏe và xinh đẹp như hai vợ chồng. Đấy, rồi, chúc cho em nha. Vui chưa? Dạ. Rồi. Có lời hỏi làm bạn gái em á thì ngày đầu vợ em không có chịu, ngày thứ hai cũng không có chịu, đến ngày thứ ba em chỉ hỏi một lần vợ em đồng ý luôn. Xin mời quý vị dành một tràng pháo tay thật to để cùng chào đón cặp vợ chồng tiếp theo. Baby quá. Chào hai em, mời hai em giới thiệu về mình. Em chào tất cả mọi người ạ, chào anh Quốc Thuận, chào chị Hồng Vân ạ. Em tên là Lê Ngọc Diện, năm nay em 24 tuổi ạ. Nghề nghiệp của em là thiết kế nội thất và thi công luôn ạ. Rồi, mời vợ của Diện. Dạ em chào anh Quốc Thuận, em chào chị Hồng Vân. Em tên là Lê Thị Dung, hôm nay em 22 tuổi. Em đang là sinh viên mới tốt nghiệp xong, hiện tại em đang ở nhà làm nội trợ. Vậy Sinh hả? viên mà ngành nào? Em khoa ngoại ngữ ạ. Dung. Thế tại sao lại vừa mới ra trường xong rồi đã lấy chồng ngay là thế nào? Nó có biến cố trong quá trình quen nhau. Bác sĩ bảo cưới đúng không? Dạ. Diện ơi. Đang có sao? Dạ không, Đã em qua có rồi rồi. À mấy tháng rồi em? Được 10 tháng rồi ạ. Em bé được 10 tháng rồi đúng Dạ. không? Vậy là hai đứa lấy nhau được bao lâu rồi? Dạ em mới cưới. được 7 tháng. À, Dạ. có nghĩa là có em bé là mới cưới. Em bé Tụi em đã cưới nhau được bao lâu rồi? Dạ tụi em cưới hồi tháng 6. Diện Dạ. và Dung, câu chuyện tình yêu của các em. Dạ Là sao? vợ chồng em quen nhau là đợt đó em đang thất tình. Thế rồi chồng em là bạn chung trên Facebook thì chồng mới thấy em đăng cái tút tâm trạng lắm, chồng mới thấy thì chồng cua cẩm đâu cua có 3 ngày nữa. Thế là chồng duyên dáng lắm rồi này. Nhìn cái e thẹn đấy nhưng mà thực ra ghê lắm đấy. Cua cái gì mà có 3 ngày đổ của người ta. Em làm cách nào hay vậy chỉ cho anh Bin đi. Trời ơi, Anh Bin cua giờ anh Bin biết bao lâu mới đổ cua lâu dữ lắm luôn á. Từ mấy năm nữa. Cái đó Tình yêu thì sao? khi vợ em đang tút tâm trạng lên á thì em có nói chuyện với vợ, em mới ngỏ lời hỏi làm bạn gái em á. Thì ngày đầu vợ em không có chịu, ngày thứ hai cũng không có chịu, đến ngày thứ ba em chỉ hỏi một lần vợ em đồng ý luôn. Hỏi cái gì? Dạ vợ em hỏi là thôi quyết định làm bạn gái anh đi. Xong vợ em suy nghĩ tầm 5 phút sau vợ em đồng ý. Có phải là do hỏi hoài có một câu bực quá nói luôn? Dạ lại không luôn. không phải, có rất nhiều người nhắn cho em mà em không có cảm giác ai mà thân thiện và dễ mến như chồng em cả. Trước đó là tụi em đã quen nhau là trên Facebook thôi Dạ, hả? hồi đó anh làm ngoài Hà Nội còn em là học trong này. Rồi nhắn tin qua Dạ. lại á, là 3 ngày sau là dính. Dạ, anh còn hỏi em ở cái lần thứ ba mà không đồng ý thôi anh bỏ luôn. Cho nên em sợ bỏ luôn cho nên em không đồng ý đâu. Lúc Dạ. hai đứa chính thức là tìm hiểu nhau đó. Dạ, vợ chồng em tìm hiểu nhau từ hồi đó cho đến Tết là được gần 1 năm đó thì mới về quê gặp mặt. Thì lúc mà tụi em gặp nhau ngoài đời có choáng ngợp không? Nhau ngoài đời thì cảm như giác thế của nào? tụi em sao? Hồi đó chồng đẹp trai, Bây giờ em đẹp mà. không giờ xấu rồi. Bây giờ xấu rồi đó hả? Xấu rồi đó hả? Xấu rồi mà dễ sợ vậy đó hả? Hồi đó chồng đẹp trai lắm mà chồng sạch sẽ gọn gàng, cái gì chồng cũng tươm tất hết. Đi gặp em thì con trai đâu đi sạch kèm dưỡng da mặt đó chị. Cái em mới nhìn thấy em thấy ông này ông điệu, ông làm dáng ghê lắm. Em thề cho người là em không quen nữa, em đuổi luôn, em không gặp mặt luôn. Vậy á. Em không thích con trai xài mỹ phẩm tại ngay bản thân em cũng không xài.
Dạ. Ủa sao em xài gì vậy? Dạ, nó là em chỉ thoa cái kem để cho nó trị bớt cái mụn thâm của em rồi. Tức là đang bị mụn đúng không? Dạ. Chấm mụn thôi mà. Đó, Dạ. rồi nghe sau đó là anh không xài nữa. Dạ, về cũng nhắn tin cho em hỏi cảm nhận về chồng sao, em bảo không có chê cái gì, mỗi cái là e thẹn này đó chị, y như vậy nè. Với lại xài mỹ phẩm là em không có mê rồi. Nghĩa là ổng nói chuyện nhẹ nhàng đúng không em? Dạ, Đúng không? nói thì rất là rụt rè mà nhẹ nhàng. Nhiều khi em nghĩ không biết có phải BD không. Anh muốn nói chuyện nhẹ nhàng. Rồi, trong cái thời gian yêu nhau á thì có những cái câu chuyện gì vui không? Chia sẻ cho anh nghe. Dạ, trong cái thời gian mà yêu xa đó thì chồng em đi làm ngoài Hà Nội, bị tai nạn, với lại một lần là bị người ta đánh nữa. Thế là chồng phải đi mổ cái đầu để ghép cái sọ. Dữ vậy đó hả? Nặng dữ vậy đó hả? Lúc đó là em cũng không thể về được, tại vì đúng lúc đó em phải thi. Đến Tết về thì hai vợ chồng gặp nhau đó, là lúc đó là ở bên nhau rồi. Thì ngày Tết là hai vợ chồng em đi chơi, chồng em lại bị người yêu cũ của em đánh một lần nữa, là vào trúng cái sọ nữa. Dạ, thì lúc đó không biết sao chồng rất bình thường lắm, không có cảm giác đau gì hết. Thì chồng hỏi em là thôi bây giờ ăn Tết xong rồi vợ cứ vào đi học đi, anh ở ngoài này anh đi làm. Được khoảng 1 tháng sau ấy, thì chồng em đau quá rồi, thì anh mới đi mổ ngoài Hà Nội ấy. Thì mổ xong được 3 ngày ấy chị, đầu đang còn cuốn băng, giấu em đi vào Sài Gòn thăm em. Ôi, Diện ơi Diện. Dạ, đúng 2 giờ sáng đó, tự nhiên chồng gọi điện bảo vợ ơi chồng vào tới bến xe rồi, vợ ra đón đi. Thì em ra đó, em gặp chồng, thấy chồng đang quấn cái băng vậy nè, em ôm chồng em khóc quá trời luôn. tội nghiệp. Dạ, em nhìn thấy em thương quá, em hỏi đi vào làm gì, ở quê cho nó khỏe đi đã. Thì lúc đó chồng mới đứng chồng khóc, không nói gì, chồng chỉ kêu bảo là bây giờ phải có vợ chăm thì chồng mới khỏe được. Trời ơi. Trời ơi. Rồi sao? Rồi lúc đó là đưa chồng về nhà trọ. Rồi lúc đó chồng cái đầu đã lành chưa? Dạ chưa chị, thì lúc đó là em chăm chồng 2 tuần, trong cái thời gian mà vết thương nó đang còn bị ạ. Trời ơi, em có đau không cưng? Cái đầu đang như Xa vậy lắm mà làm luôn á. sao mà đi xe lửa hay là đi Em đi ô xe tô đò? ạ. Đi ô tô hả? Trời ơi, đi xe đò nó còn xa nữa. Thì em không hiểu sao là cái lần sau mà em mổ á là em bình phục nhanh. Vì lúc mà em mổ là em mổ nó làm một vạch nguyên đầu à. Hai tay em có cầm 2 ống dịch này. Tới khi mà em vào tới Trời ơi, tức là một vạch vậy luôn, sao em phải cầm vậy luôn á? dạ, cho tới khi em vào tới Quảng Ngãi thì em mới xuống em tự em bỏ cái ống dịch của em ra ngoài á. Lúc đó thì thực sự ra cũng đau lắm, nhưng mà không biết sao em vẫn cứ muốn vào. Tình yêu đó. Có khi nào lúc đó em nghĩ thế nên em sợ em nặng quá rồi em không kịp gặp vợ rồi em cố gắng hết sức không? Trước khi em mổ thì em cũng sợ. Bên bác sĩ có nói á, là cái tình trạng của em nếu như mà bị mà đang còn tỉnh là rất nguy hiểm về cái tính mạng sau hoặc là trí nhớ. Thì tối hôm đó trước khi em mổ thì tiền của em cũng mất, nhưng mất điện thoại, không có cách liên lạc với vợ. Rồi em quyết định ngày mai em mổ xong là em gắng phải bình phục, em vào em thăm vợ. Tội nghiệp. Từ lúc đó bố mẹ có biết không? Lúc em vào thì bố mẹ cũng không có biết. Lúc em vào thì bố mẹ em thực sự là không có biết. Thì lúc đó lại vào em mới lấy điện thoại của vợ em mà em điện cho bố mẹ. Thì lúc đó là bố mẹ thực sự cái bố mẹ em khóc quá trời. Rồi bố mẹ em gọi điện cho vợ em bảo là gắng chăm nó rồi có gì nó khỏe rồi cho nó về. Thì em ở trong này 2 tuần rồi vợ em đi dạy gia sư với lại lấy tiền thêm để chăm cho em với tiền thuốc, tiền sữa thứ cho em. Sau thời gian đó thì em có đi làm về, hai vợ chồng sống thử rồi về quê xin cưới. Nhưng mà vô tình là trong thời gian sống thử thì hai vợ chồng có bố em bé. Rồi về quê có xin bố vợ em á, nhưng bố vợ em nhất quyết không đồng ý. Là hai đứa tự lập đó, đúng không? Hai đứa tự lập. Thì bây giờ chắc chị nghĩ là cuộc sống bây giờ chắc cũng ổn định rồi đúng không? Dạ, bây giờ thì qua rồi chị. Bây Qua giờ rồi. thì ông bà ngoại thì như thế nào? Dạ, chồng bảo là bây giờ coi như là mình cưới sau đi, là mình có chịu bao nhiêu người nói cái gì nữa thì mình cũng không thể bỏ con được. Thế rồi anh nuôi em từ lúc mà em bầu đến lúc em sinh là mình anh lo cho em hết. Giỏi ghê không? Cái lúc mà em sinh xong á thì các em bị áp xe ngực, em phải mổ cái ngực của em 2 lần. Dạ, thì anh cũng là người chăm em luôn ở trên bệnh viện. Còn con thì lúc đó mới được 15 ngày thì phải gửi hàng xóm rồi. Tội nghiệp dữ vậy trời. Mà lúc Sao đó nó thì không biết tôi đừng gửi để tôi nuôi giùm cho, trời ơi. lúc đó thì số vợ chồng em cũng xui lắm. Hai vợ chồng nằm trên viện mà chồng em đi làm, chỉ chờ đến lúc đó để lấy lương để cho em ra viện thôi. Thì người ta quỵt lương của chồng em. Trời ơi. Dạ, chồng đi làm thì mới mua được cái xe máy 3 tháng cũng bị người ta lấy mất luôn. Hai vợ chồng không còn tiền ăn nữa. Bị gạt qua vậy trời. Rồi lúc đó ba mẹ có giúp được gì không?
Dạ, tại lúc đó Không hai đứa vợ nào chồng dám nói luôn. có em nói với mẹ chồng em thì lúc đó mẹ chồng em mới thương hai đứa lắm. Mẹ chồng em cũng hỏi là cho mẹ vào mẹ chăm em với bé, thì anh kêu bảo là giờ có mình con đi làm thì lấy tiền đâu nuôi được tới 3 cái miệng cỡ. Thôi mẹ ở nhà đi, mình con lo được cho vợ con rồi. Thì lúc đó em đang giấu bên ngoài mà bên ngoài không có biết, chị hai vợ chồng tự báo ban nhau rồi qua thôi. Bây giờ bên ngoài biết lúc mà Dạ, đến sanh ra thì bên ngoài biết chưa? anh sanh con ra được 3 tháng rồi thì lúc đó em cũng hết bệnh. Rồi em về quê thì mới nói với ông bà là có cháu, thì lúc đó thì ông bà giơ hai tay ra ôm chầm lấy hai đứa rồi khóc. Dạ. Lúc đó thì ba mẹ em thương lắm, phải là cho cưới xong thì ba mẹ bảo cho hai đứa bây giờ phải tự suy nghĩ trưởng thành lên, tự lo được cho nhau, lo cho con. Không nhờ gì tới bố mẹ hết, để đến khi nào mà cảm giác mình làm bố làm mẹ một cách hoàn thiện rồi á thì lúc đó ba mẹ mới không trách nữa. Dạ. Thì anh mới đưa lại hai mẹ con em vào trong Sài Gòn cho em đi học tiếp. Bố mẹ có giúp được tí vốn nào không? Dạ có. Rồi bây giờ làm một tay chồng đó hả? Dạ. Chồng Bây giờ thì bố mẹ vợ á, với em là như thế nào? Từ cái khi mà bố mẹ vợ em biết là có cháu á, thì thực sự là bố mẹ của em rất thương em. Và lúc đó bố vợ em có ôm lấy em á, bảo sao mà không nói cho bố biết, để rồi hai đứa cháu nhau rồi vào đó chịu khổ một mình. Thực sự là em cũng muốn nói nhưng em sợ lắm. Lúc đó là tinh thần của hai vợ chồng không đủ can đảm để nói với bố mẹ là có em bé. bây giờ bố mẹ vợ tức là ba mẹ em ở đâu? Dạ ba em ở ngoài quê, còn mẹ em thì đang đi nước ngoài. Bà thấy cháu chưa? Dạ chưa. Mẹ em đi cái hồi mà em có em bé em muốn nói với mẹ lắm nhưng mà em không liên lạc được với mẹ. Mẹ em đi gần 3 năm rồi nhưng em không nói chuyện được với mẹ gì hết. Thì đến cái lúc mà em cưới xong thì tự nhiên là mẹ lại gọi về được cho em. Thì em mới báo cho mẹ vui lắm, mẹ bảo đến qua năm mẹ về. Dạ. Hôm nay có con em đến không? Dạ có. À vậy hả? Ôi trời Ở đây. ơi. Em đứng lại bên em đi. Đây bác. Không sợ cái ông chọc đầu này không? Không. Không sợ không? À. Thương bà thương. Rồi ơi, qua bà này. Đó, qua bà. Ô bà thương em. Ở bên này mẹ nè. Mẹ là bố nè. Rồi bố rồi mẹ. Ô, bố nè. Bố kìa, bố Bà kìa. ngoại ơi, bà ngoại có coi truyền hình, bà ngoại thấy cháu nè. Cháu bà ngoại đẹp quá luôn nè. Trắng như bông bưởi luôn nè. Đó, bà ngoại thấy cháu chưa? Con mới sợ nha. Ngoại thương mà. Ngoại thương con nè. Chắc có lẽ là bà ngoại thấy được em bé như vậy bà rất là vui. Dạ. Và không chỉ bà đâu mà ông ở ngoài quê rất là vui và rất là hạnh phúc. Thực sự á, chị thấy câu chuyện của tụi em á, phải nói là nó làm cho cái cảm xúc của bản thân tụi chị cũng như là mọi người ngồi dưới đây á, xúc động khủng khiếp. Xúc động ở đây là vì cái tình yêu của tụi em dành cho nhau á, nó vượt qua quá nhiều những cái chông gai, quá nhiều những cái gian khổ và sự nguy hiểm nữa. Đó, nhưng mà cuối cùng á, thì tụi em vẫn đến được với nhau như thế này, thành ra là mọi người rất là mừng. Không những đến được với nhau mà lại còn có thể là tự nương nhau rồi tự sanh ra một em bé mà kháu khỉnh mà thông minh, tức là nhìn cái mặt nó sáng dễ sợ, tự nhiên mọi người hạnh phúc dùm cho tụi em luôn á, thực sự là như vậy. Đó thì cũng đôi lời gửi cho bà ngoại là mẹ của cô dâu, thì nếu mà chị có coi được cái số này thì chị sẽ thấy là thương con gái của mình cũng như thương con rể của mình nhiều hơn, và mong rằng là năm tới bà về bà sẽ hạnh phúc hơn rất nhiều khi thấy con gái của mình đã trưởng thành, có một người chồng yêu thương con mình thật lòng, thương bằng cả mạng sống của mình luôn. Thì cũng chúc gia đình cả đôi bên ha, nội ngoại sẽ gọi là đoàn viên với nhau, hòa hợp, hai ông bà xui sẽ thuận thảo, rồi là yêu thương tụi em nhiều hơn nữa. Dung có muốn điều gì muốn nói với mẹ mình không? Thì cũng có cơ hội được tham gia chương trình này thì con cũng muốn gửi một lời tới mẹ là con rất là nhớ mẹ. Là con chỉ mong là mẹ nhanh về với con thôi.
Nhân tiện đây em cũng muốn gửi lời tới bố mẹ vợ em cũng như bố mẹ đẻ em á, là một lời cảm ơn tới hai bên gia đình á, đã cưu mang hai vợ chồng em, giúp đỡ hai vợ chồng em rất nhiều. Và nhân tiện đây em cũng muốn cảm ơn vợ, là vì vợ em là người cùng em vượt qua những gian khổ, và vợ em cũng không có một lời nào với em. Một lời than thở. Dạ. Thực ra thì với một người chồng như em á, thì chả có bà vợ nào có thể than thở được rồi, bởi vì cái tình yêu của em dành cho vợ là quá lớn. Cho nên là thôi thì hai vợ chồng cảm ơn qua lại như vậy để cho nó nồng ấm chút xíu thôi. Chứ còn công của cả hai đứa thì cũng ngang nhau nha. Bây giờ cố gắng làm sao mà nuôi cái con bé kia kìa cho nó sung sướng, nó hạnh phúc. Trời ơi, nhìn nó thương gì đâu. Thôi anh chúc cho hai vợ chồng em cuộc sống sẽ ngày càng thăng tiến hơn. Dạ. Và mãi mãi yêu nhau. Dạ em nha. cảm ơn ạ. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau: một siêu phẩm Smart TV Skyworth 32 inch model 32S 3A với nhiều tính năng vượt trội hữu ích như hệ điều hành Android thân thiện kết nối Internet Bluetooth, hỗ trợ thu sóng mặt đất, tự động điều chỉnh độ sáng màn hình TV theo ánh sáng của môi trường bên ngoài, giúp tiết kiệm điện năng, giảm bức xạ, bảo vệ đôi mắt người dùng. Trị giá 4.690.000 đồng. Và món quà thứ hai đó chính là một phiếu mua hàng điện tử tại website www.uma.vn trị giá 2 triệu đồng của chuỗi siêu thị nội thất và trang trí UMA, chất lượng thiết kế Thụy Điển dành cho ngôi nhà Việt với phương châm biến ngôi nhà thành tổ ấm. Và món quà thứ ba đó chính là một phần quà bánh bông lan Hura Deli được làm từ sữa thật trứng tươi, sản phẩm của công ty cổ phần BBK. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùi nồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu của chị Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Các bạn đâu lưng lại nè. Đâu lưng lại nghe. Nè. Nghe kỹ câu hỏi nè. Quán cà phê lãng mạn nhất mà hai bạn từng đi là quán nào? Trời ơi. Xin hỏi vợ chồng Cường uống cà phê lãng mạn đó là quán nào? Mấy quà. Cà phê Sân Vượng, cà phê Ovi. Ủa, xin hỏi nha, Ovi là Sân Vượng. Dạ đúng rồi. Nhưng mà vẫn không chấp nhận được. Bên này chỗ nào? Mấy quà. Xóm mới, xóm bắn. Trời ơi. Ủa vậy là sao? Trời ơi, xóm mới, xóm bắn. Tính tu sầm thôi chứ Tu xì đi rồi. Hai cô dâu tính tu xì luôn. Mời hai cô dâu quánh tu xì. Chuẩn bị 1, 2 tu xì. Rồi xong. Rồi. Mời cặp vợ chồng của Diện và Dung sẽ được chọn một trong 4 màu sắc này ưu tiên. Màu đỏ hay trắng? Màu đỏ. Màu gì? Em chào màu hồng. Màu hồng. Rồi. Rồi, may cho em rồi. Thôi bắt Thôi rồi. chị màu vàng là Thôi biết tôi rồi màu chị. xanh. Thuận và chị Vân sẽ mở trước nha. Mời quý vị khán giả đếm nào. 1 Trời ơi. Đếm nào. 1, 2, 3. Quay. Vợ chồng em cũng qua nghe được câu chuyện của vợ chồng bên kia. Thì vợ chồng em muốn nhường cái phần quà vợ chồng em lại. Hay quá. Được không? Cái quả nồi này mà thay mặt cho sự là muốn có con đó, mà anh chị đang muốn có được đó con thì vợ chồng em đổi. Rồi bây giờ mời quý vị Chỗ trao đổi vị trí. Các bạn lựa chỗ nào? Như vậy là quá vui không phải không thưa quý vị? Chúc mừng cho hai cặp vợ chồng ngày hôm nay đến với chương trình Vợ Chồng Son đã có được những phút giây rất là tuyệt vời và có những phần quà cũng rất là tuyệt vời. Và kính thưa quý vị, như vậy thì khán giả xem chương trình Vợ Chồng Son tuần này chúng ta sẽ có 2 phần quà đến từ chương trình Vợ Chồng Son. Trước tiên đó chính là một phiếu mua hàng điện tử tại website www.uma.vn trị giá là 2 triệu đồng. Và món quà tiếp theo nữa đó chính là một phần quà là bánh bông lan Hura Deli của công ty cổ phần BBK. Tuy nhiên chúng ta phải trả lời được câu hỏi của chị Hồng Vân. Và câu hỏi đó như sau. Cặp vợ chồng thứ hai gặp nhau lần đầu tiên khi nào? A. Nhân dịp về quê. B. Nhân dịp Tết. C. Cả hai câu trên đều đúng. Còn gì nữa không? Có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Wow, cái câu đó khó lắm á nghe. Kính thưa quý vị, đến đây thời lượng dành cho chương trình Vợ Chồng Son chúng tôi nói lời tạm biệt. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau hàng tuần vào tối Chủ nhật lúc 22 giờ trên kênh HTV7 trong chương trình Vợ Chồng Son.